Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror. Hôm nay là mừng hôm qua đội tuyển Việt Nam mình thắng Thái Lan 1-0. Đối với Tân nó một chuyện rất là tuyệt vời luôn. Cho nên hôm nay là kể chuyện ma ghê rợn trong một cái tâm thế rất là phấn khởi. Thì chuyện ma hôm nay á, Tân kể các bạn thì nó liên quan đến cái lời hứa của các tập đầu. Tân có nói là Tân sẽ kể một câu chuyện ma liên quan đến một cái phòng thu. Thì cái phòng thu này của một nhạc sĩ mà Tân quen biết. Thì khoảng 8 hay 9 năm về trước á, thì tên tuổi người nhạc sĩ này cũng khá là nổi tiếng mấy bạn. Anh này thì lớn rồi, ảnh hay sáng tác nhạc rock. Thì phòng thu của ảnh nằm trên đường Trần Bình Trọng, mà đó là nhà của ảnh luôn. Thì thời điểm đó do Tân là một cái mới ra trường, tuổi thì còn nhỏ cho nên là chưa có nghề, thì được ưu ái, ảnh thương thì ảnh thấy cũng làm việc được, thì ảnh mới kêu Tân về với lại nhóm của ảnh và về nhà của ảnh ở. Thì thời điểm đó khi Tân về nhà của ảnh ở đó, thì từ sáng cho đến tối á, đi làm việc không à. Ảnh đi quán cà phê để gặp ca sĩ này, gặp khách hàng kia, rồi dự án này, dự án kia. Cho nên thấy căn nhà rất là bình thường. Nhà thì xây theo phong cách Pháp cổ, cho nên là cũng khá là hợp với Tân. Tại vì ngôi nhà nội của Tân ngày xưa ở đó cũng xây gần giống như vậy. Khi về đó thì ảnh dặn Tân á, là không được lên lầu 2. Điều này thì mình cũng không có gì suy nghĩ. Tại vì mình ở ké nhà người ta thì người ta cho mình ở đâu thì mình ở đó. Lúc này thì Tân chưa có một sự sợ hãi hay gì hết. Tại vì lúc này Tân cũng đã lớn rồi, đi ra đường làm ăn rồi, cũng trải nghiệm khá nhiều rồi. Nhưng mà cũng không thấy có sự việc gì ghê rợn suốt thời gian đó. Thì khi ở nhà anh này ngày đầu tiên, ngay ngày đầu tiên luôn, cái đêm hôm đó về thì ảnh vô trong phòng của ảnh. Phòng của ảnh thì đối diện với phòng thu, còn Tân thì Tân ngủ ở phòng thu. Thì mình tả cho các bạn dễ hiểu. Đó là một căn phòng được chia ra làm hai. Ở bên trong là phòng thu, nhưng bên ngoài thì nó là một cái phòng để coi phim và phòng dựng phim, thì Tân ngủ bên ngoài. Tuy là một căn phòng lớn bị ngăn dách ra như vậy, nhưng mà cả hai đều cách nhau một cánh cửa thu âm. Phòng thu thì nó rất là không có tiếng các bạn, nhưng mà ở ngoài thì là mình có thể nghe tiếng bên ngoài được, mà trong phòng thu nó kín lắm. Thì Tân ngủ bên ngoài. Tân ngủ ở bên ngoài đó. Thì khi Tân ngủ ở bên ngoài á, thì đang coi, Tân chưa ngủ được, Tân đang mở tivi Tân coi, thì Tân nghe một âm thanh tiếng trống. Tự nhiên có tiếng trống. Thì mình mới suy nghĩ, ủa sao cái phim này nó lại có tiếng trống kỳ như vậy ta? Cái phim nó đang rất là bình thường, tự nhiên cái tiếng trống rất là hồi hộp. Thì Tân cũng không để ý lắm, cho đến một số những đoạn phim sau thì Tân lại thấy có tiếng trống giống như vậy nó vang lên. Thì Tân mới nói, ủa sao cái phim nó hay vậy mà tiếng trống nó kỳ quá. Thì lúc này Tân mới ngờ, Tân tắt cái tivi. Tân tắt tivi thì không ngờ Tân lại nghe tiếng trống khoảng 2-3 phút sau gì đó. Nhưng tiếng trống nó lại phát ra từ sau cánh cửa phòng thu. Cái điều này làm Tân rất là sợ mấy bạn, cực kỳ sợ luôn. Tại vì trong phòng thu Tân xác định là không có ai, căn nhà đó chỉ có 3 người. Mẹ của người nhạc sĩ đó thì Tân gọi là bà ngoại ha. Bà ngoại lúc đó là lớn tuổi rồi, đi lên xuống rất là bất tiện. Bà ngoại nằm ngay cái nhà khách thôi. Thì còn anh nhạc sĩ thì anh ngủ rồi. Thì cái tiếng trống ở trong phòng thu thì ở đâu? Thì lúc này đây á, Tân cũng tự chứng an mình là tại vì có thể là do Tân không giỏi về công nghệ. Thời điểm đó mình dở, mình không biết về công nghệ. Thì nhiều khi ảnh có cài chuông hay là cài gì hay không. Đó, thì mình mới qua bên phòng của ảnh, mình gõ cửa. Mình mới nói là anh ơi, em nghe có tiếng trống ở trong phòng thu á, anh có cài cái gì trong đó không? Thì lúc này cái nét mặt của người nhạc sĩ này các bạn có vẻ khá bất ngờ. Nhưng mà ảnh liền trấn tĩnh mình lại. Ảnh bình thường với Tân lại. Và ảnh nói với Tân một câu là không có gì đâu, em ngủ đi.
bây giờ cũng anh cũng không ngủ được, thôi để anh qua anh sáng tác, anh làm nhạc. Thì ảnh đi vào phòng thu đó, anh đóng cửa lại, thì Tân ở ngoài đó, Tân ngủ. Thì mọi chuyện nó yên bình, nó không có gì xảy ra. Ngày hôm sau thì ảnh mới ra, ảnh mới nói, ảnh mới hẹn Tân ra cà phê rất là sớm. Thì hai anh em ngồi uống cà phê cốc ở đầu đường, ảnh mới hỏi Tân một câu rất là lạ. Anh hỏi là em có sợ ma không? Thì Tân mới nói là em sợ với anh, nhưng mà đó giờ em cũng không có gặp, cho nên là em cũng không có sợ lắm đâu. Mà sao anh lại hỏi em vậy? Thì lúc này ảnh mới nói nhỏ vô Tân là nhà anh có ma. Lúc đó Tân rất là sợ. Tân hỏi ủa sao nhà anh có ma? Mà ma là người nhà anh hả? Thì ảnh mới nói là anh mua căn nhà này anh không hiểu tại sao á, là ở trên lầu 2 á, là anh chắc chắn với em là có người âm ở, nhưng mà họ không phải người nhà của anh. Lâu nay họ cũng không có phá anh, họ có cho anh thấy nhưng mà họ không có phá anh. Nhưng mà bất cứ người lạ nào, bạn bè anh tới nhà chơi mà lên lầu 2 đều có cảm giác lạnh xương sống. Lâu lâu thấy bóng người đi qua đi lại ở trên lầu 2, cho nên anh không muốn em lên. Nhưng cái điều bất ngờ anh không hiểu tại sao á, đêm hôm qua tự nhiên người đó lại phá em, mà lại ngay lầu 1 trong phòng thu của anh. Nào giờ thì cũng có chứ không phải là không, mà anh nghĩ là con nít, là ma con nít. Tại vì nhiều khi anh ngồi làm đêm á, nó có hung lên tay của anh, nhưng mà thường nó không phá bạn bè của anh lưu trú lại. Nhưng riêng em thì anh không hiểu làm sao. Thì lúc này Tân sợ lắm bạn. Cuộc đời của mình đi ra đường làm ăn mà mình chỉ muốn tìm cho mình một công việc, một nơi nương tựa thôi. Mình không có muốn là chuyện đó xảy ra. Thì lúc này đây thì bất giác thôi chứ cũng không ai chỉ. Khi mà lên căn phòng đó là Tân có niệm Phật. Tân mới nói là cuộc đời của tôi á, đó giờ chưa có gặp quý vị. Nhưng mà vì bây giờ tôi đi làm ăn và gia đình tôi á, thì cũng khó khăn. Bây giờ tôi được anh nhạc sĩ này mời qua để ảnh dạy nghề, với lại ảnh cho tôi cái chỗ ở. Thì tôi có đụng chạm gì thì cũng đừng có buồn, cũng đừng có trách tôi. Cho tôi ở, tôi học hỏi, tôi làm. Tôi không có tiền để cúng đâu, tại vì tôi nghèo lắm. Trong túi tôi giờ không có tiền đó, nếu mà phù hộ của tôi kiếm được tiền thì tôi cúng. Thì Tân chỉ nói như vậy thôi. Thì không ngờ á, ngay lập tức luôn là cái anh nhạc sĩ đó cho Tân 100.000. Tân nhớ hoài, Tân không có quên. Ảnh cho Tân 100.000 là để đi theo phụ một người bạn của ảnh đi bưng bê đồ thôi. Là ngay lập tức Tân lấy 100.000 đó, Tân đi mua 50.000 phá lấu, với lại bó nhang nhỏ khoảng 2.000 mấy á. Về Tân cúng ngay trong đó. Tân có xin phép anh nhạc sĩ cho Tân cúng thì ảnh cho cúng. Tân cúng, Tân nói là cảm ơn quý vị phù hộ tôi có 100.000. Tôi không ngờ là chuyện đó có thiệt như vậy. Thì tôi cúng quý vị thì đừng có phá tôi, thôi để tôi làm. Thì cứ mỗi lần mà vậy đó tôi trích ra 10% tôi cúng. Giống như sự thương thuyết vậy đó. Thì mọi chuyện nó yên bình được đâu 1 tháng. Thì anh nhạc sĩ của Tân phải đi Mỹ. Vì ảnh sống bên Mỹ và Việt Nam luôn các bạn. Ảnh về Mỹ thì ảnh mới nói là thôi mày ở đây đi, nhưng mà nếu mày sợ thì tao kêu thằng cháu của tao qua ở với mày. Thì lúc đó anh nói là dạ thôi thì anh cho em người cháu qua ở chung đi, chứ bây giờ nhà của anh mà em ở 2 người mà em sợ quá. Bạn nghĩ cái căn nhà bình thường mình không nói, mà nhà kiểu Pháp hồi xưa mấy bạn biết không, nó có sự cũ kỹ cổ kính của nó, mà bên cạnh đó còn có những chuyện ma ám. Mặc dù người ta không có hại gì mình, nhưng mà theo lời của ảnh nói á, nhà nó không phải là một con ma, ngoài ma con nít ra lầu 2 còn nhiều nữa, cho nên là mình sợ lắm. Thì cái người cháu này qua mấy bạn, cái người cháu này qua thì mình thấy tự tin lắm. Tại vì xăm mình đô con đầu chọc đồ ghê gớm lắm. Thì mình chào anh đó, em chào anh ngủ chung với em nha, đỡ mấy bữa là chừng nào anh nhạc sĩ anh về á thì anh về. Ai về đâu em, ai về đâu mấy bạn biết không? Tự nhiên ông qua, ông cầm chai rượu, ông uống nguyên đêm, ông uống xỉn luôn.
Ông xỉn xong mình hỏi ủa sao anh uống rượu dữ vậy, anh xỉn á trời ơi, ông nói là trời uống rượu xỉn đi ngủ chứ tự nhiên thức tụi ma nó xuống nó quậy sao chịu nổi. Trời ơi, bạn nghe đến đó bạn hết hồn không? Một người qua ngủ chung với mình để mà mình đỡ sợ ma mà ông nói vậy. Đêm đó là Tân không dám ở nhà đó. Tân xuống, Tân lay ổng xuống, ổng mở cửa Tân, là Tân lấy xe Tân chạy vòng vòng ngoài đường luôn. Tân chạy vòng vòng ngoài đường, Tân không dám về. Đến gần sáng Tân mới gọi cho một anh bạn á, Tân xin qua ngủ ké. Và từ đó về sau đó là Tân ngủ lang bạc khắp nơi trong cái thời gian đó, chứ Tân không dám về cái phòng thu đó Tân ngủ nữa. Câu chuyện đến đây á thì Tân nghĩ là kết thúc. Nhưng mà cái sự việc về ma cỏ của cái căn nhà đó nó không kết thúc đâu bạn. Sau đó mà còn phát hiện trong nhà đó còn những câu chuyện ly kỳ nữa. Thì Tân xin phép kể các bạn trong các tập sau của kênh Đinh Lăng Food and Horror. Các bạn nhớ đăng ký, subscribe và ủng hộ cho kênh nha. Bye bye.